Bài thơ Chiếc lá đầu tiên, tác giả Hoàng Nhuận Cầm. Em thấy không, tất cả đã xa rồi. Trong tiếng thở của thời gian rất khẽ, tuổi thơ kia ra đi cao ngạo thế, hoa súng tím vào trong mắt lắm mê say. Chùm phượng hồng yêu dấu ấy rời tay, tiếng ve trong veo xé đôi hồ nước, con ve tiên tri vô tâm báo trước, có lẽ một người cũng bắt đầu yêu. Muốn nói bao nhiêu, muốn khóc bao nhiêu, lời hát đầu xin hát về trường cũ, một lớp học bâng khuâng màu xanh rủ, sân trường đêm rụng xuống trái bàng đêm. Nỗi nhớ đầu anh nhớ về em, nỗi nhớ trong tim em nhớ về với mẹ, nỗi nhớ chẳng bao giờ nhớ thế, bạn có nhớ trường, nhớ lớp, nhớ tên tôi. Có một nàng bạch tuyết các bạn ơi, với lại 7 chú lùn rất quấy, 10 chú chứ nhìn xem trong lớp ấy, ôi những trận cười trong sáng đó lao sao. Những chuyện năm nào, những chuyện năm nào, cứ xúc động, cứ xôn xao biết mấy, mùa hoa mơ rồi đến mùa phượng cháy, trên trán thầy tóc chớ bạc thêm. Thôi đã hết thời bím tóc trắng ngủ quên, hết thời cầm dao khắc lăng nhăng lên bàn ghế cũ, quả đã ngọt trên mấy cành đu đủ, hoa đã vàng, hoa mướp của ta ơi. Em đã yêu anh đã xa rồi, cây bàng hẹn hò chìa tay vẫy mãi, anh nhớ quá mà chỉ lo ngoảnh lại, không thấy trên sân trường chiếc lá buổi đầu tiên.